Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh channel của GFS Blockchain Insight. Mình là Riley đến từ GFS. Ok, hello cả nhà. Hello Duy Nguyễn, hello Ken. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau giao lưu với một dự án khá là hot và hiện tại dự án đó cũng đang mở bán IDO ở trên nền tảng của Skyworld. Có bạn nào tham dự vào IDO ngày hôm nay không ta? Ok, hello Nguyễn Thanh Niệm. Thì tiếp tục với chuỗi event về Blockchain Insight thì hôm nay chúng ta đã đi đến hình như số 17 rồi, số 18 luôn rồi, khá là nhanh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về những cái gọi là giải pháp làm sao để mở rộng được cái nền tảng Ethereum, và chủ đề hôm nay thì cũng khá là chuyên sâu về mảng mà developer và technology một xíu, cho nên là Riley cũng sẽ mời đến đây Cường hiện tại đang là moderator của group New Việt Nam, cả bên group cộng đồng lẫn với group developer, thì Cường sẽ hỗ trợ Riley về cái phần mà giải thích cụ thể hơn về những cái thông tin, những cái kỹ thuật chuyên sâu về Depp và Tech để các bạn có thể có một cái nhìn sâu hơn về cái dự án Aurora, cũng như là về những cái xu hướng về cái giải pháp mở rộng trên nền tảng Ethereum hiện nay. Giá đang cao quá hả? Ok, thường á, cho nền tảng của Skyworld là bán theo hình thức đấu giá, cho nên là nếu như càng có nhiều người join vào tham gia vào đấu giá thì giá nó sẽ càng cao, cho nên mọi người sẽ cần phải cân nhắc lại sau khi list sàn lên thì giá nó sẽ như thế nào, thì mọi người sẽ cùng nhau cân nhắc cũng như là đánh giá những cái tiềm năng của dự án. Có thể là giá nó sẽ hơi mắc hiện tại trong cái thời gian hiện tại, nhưng mà trong dài hạn tương lai thì giá nó cũng có thể là rẻ hơn, và mọi người cũng có thể tính toán cái vấn đề là chúng ta sẽ tối ưu bằng việc là chờ nó list sàn rồi chúng ta hãy mua. Chẳng hạn như là dự án October đợt vừa rồi thì những bạn mua IDO thì giá lại cũng khá cao. Đúng rồi, giá mà cao quá thì sẽ có những người mà họ cảm giác như là giá cao quá thì họ sẽ rút ra nè. Và một lưu ý nho nhỏ là ngày hôm nay các bạn tham dự vào Skyworld đấu giá thì các bạn phải KYC nha. Các bạn nên nhớ vấn đề đó. Ok, thì quay trở lại với cái đề tài ngày hôm nay thì Riley sẽ giao lưu một xíu với các bạn trước khi chúng ta bắt đầu chương trình. Thì cái chuỗi event về Blockchain Insight sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn về những cái góc nhìn, những cái khía cạnh về từng vấn đề ở trong thị trường cũng như là về trong công nghệ blockchain. Thì như trong cái số Blockchain Insight lần trước thì Riley cũng có nói với mọi người là cái cơ hội nằm trong cái thị trường này không phải dành riêng cho những nhà đầu tư, mà thật sự các bạn developer, các bạn dev là những người có cơ hội nhiều nhất, tại vì các bạn vừa hiểu rõ được về cái phần công nghệ và vừa hiểu và vừa biết về thị trường nữa, thì các bạn sẽ rất là dễ dàng chiến thắng thị trường, cũng như là các bạn sẽ không phải chỉ tham gia ở thị trường ở cái vị thế là một nhà đầu tư, đúng không? Và đặc biệt là khi mà các bạn phân tích và định hướng những cái dự án thì sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều so với những nhà đầu tư thông thường, bởi vì các bạn sẽ hiểu rõ hơn về cái mảng mà developer technology của dự án nó ra sao để mà các bạn phân tích. Và đặc biệt là đối với những cái dự án làm về infrastructure như là NIA hay là Aurora thì cần phải có những cái bạn chuyên sâu về dev một xíu để hiểu rõ hơn. Do đó mà để nhận xét và đánh giá một cái dự án có phải là hidden gem hay không thì ở GFS là có cả một đội ngũ về research. Trong đó thì tụi mình có những cái bạn làm về dev đến từ VBI Labs hỗ trợ bên GFS để mà phân tích đánh giá về mảng công nghệ của dự án, và cũng một team để mà hỗ trợ phân tích về những cái nhận định như là business model hay là nền tảng economics của dự án như thế nào. Vậy câu hỏi đặt ra là vậy thì bây giờ đối với các bạn, những người đang xem chương trình ngày hôm nay, các bạn là những nhà đầu tư cá nhân, thì các bạn sẽ làm sao để có thể phân tích và nhận định đó là một dự án hidden gem hay không, cũng như là Aurora thì làm sao các bạn có thể biết được Aurora có phải là một hidden gem hay không. Thì đó chính là sứ mệnh và nhiệm vụ của GFS. Thì tụi mình sẽ luôn cố gắng hết sức để mà cung cấp những kiến thức từ cơ bản đến nâng cao cho cả nhà. Và nếu như các bạn mà thấy những kiến thức cũng như là những thông tin mà GFS cung cấp mà hữu ích thì các bạn đừng tiếc một like cũng như một share cho video ngày hôm nay của Riley nha. Và các bạn nào chưa subscribe kênh channel thì các bạn có thể giúp Riley là subscribe kênh channel của GFS để luôn luôn cập nhật những thông tin sớm nhất. Và Riley cũng sẽ bật mí với mọi người là sắp tới thì GFS đang cố gắng làm việc hết mình để sẽ cho ra mắt với các bạn một cái khóa học, một cái series khóa học dành về crypto, dành cho các bạn tổng hợp những kiến thức từ cơ bản đến nâng cao để các bạn có thể có những cái nhìn đúng đắn hơn và chuyên sâu vào thị trường này. Và hy vọng rất nhiều là các bạn những cộng đồng luôn yêu mến GFS sẽ luôn ủng hộ GFS và ủng hộ khóa học sắp tới của GFS. Và Riley xin nhấn mạnh một điều là tất
cả những khóa học của Chief S thì đều hoàn toàn miễn phí nha các bạn nha. Rồi, ok, và bên cạnh đó thì các bạn cũng thấy là, hiện tại thì Chief S cũng đang có một cái khóa học về hỗ trợ cho các bạn new developer, trong đó thì có bạn Cường. Ok, nãy giờ nói giới thiệu Cường mà quên add Cường vào trong stream. Cũng có bạn Cường là đang hỗ trợ cùng với các bạn để mà tham khảo, học những cái khóa học về NIA để các bạn có thể xây dựng được những cái sản phẩm ở trên hệ sinh thái của NIA. Thì tất cả các khóa học từ developer đến tất cả các khóa học về cơ bản nâng cao gì đó của Chief S thì tụi mình luôn tổ chức hoàn toàn miễn phí cho tất cả mọi người. Thì đó cũng chính là văn hóa của Chief S, văn hóa luôn luôn cho đi của tụi mình. Thì cũng hy vọng là các bạn cũng sẽ cùng với văn hóa của Chief S sẽ luôn lan tỏa những cái hành động này của Chief S đến nhiều người hơn bằng một cái động tác rất là nho nhỏ. Các bạn có thể chia sẻ những thông tin của không phải chỉ riêng là cái kênh channel của Chief S mà những cái thông tin khác như là website hoặc là Telegram group của Chief S đến với càng nhiều những cái cộng đồng khác càng tốt nha. Ok, thì quay trở lại với chủ đề ngày hôm nay là các bạn sẽ thấy là hiện tại có rất nhiều cái nền tảng blockchain ra đời, không phải bên cạnh Ethereum thì chúng ta có rất nhiều những cái nền tảng blockchain thế hệ thứ ba, đó là như là NEAR Protocol, Solana, Polkadot và thật sự rất nhiều những cái nền tảng khác nữa. Và hầu hết tất cả những cái nền tảng blockchain mới ra đời thì họ luôn mong muốn sẽ trở thành một Ethereum killer. Nhưng mà mọi người có nhìn thấy một điều là trong suốt rất là nhiều năm trở lại đây thì mặc dù là ai cũng mong muốn trở thành Ethereum killer nhưng vẫn chưa một ai có thể kill được cái nền tảng của Ethereum, và vẫn chưa có một nền tảng blockchain nào có thể soán ngôi được vị trí của Ethereum. Các bạn có biết lý do vì sao không? Các bạn có thể giúp Riley là comment cái suy nghĩ của các bạn tại sao mà hiện tại Ethereum chúng ta đang luôn luôn phải gặp phải vấn đề là ok, chi phí nó rất là đắt đỏ và cái thời gian cũng như của nó thời gian trên mạng của nó rất là lâu. Vậy tại sao chúng ta ngày nào cũng phải gồng mình sử dụng nền tảng của Ethereum, cũng như là các developer họ vẫn sản xuất và cũng như là vẫn build những cái DApp trên nền tảng của Ethereum so với những bất cập của Ethereum hiện tại? Ok, mọi người có thể chia sẻ những cái phần comment đó cho Riley một xíu nha, để Riley xem thử coi nhận định của các bạn về cái vấn đề này như thế nào. Thì không thể nào chúng ta cứ nghĩ ok, một cái dự án nó là Ethereum killer thì chúng ta cũng cần phải biết, cũng cần phải hiểu rõ được cái nguyên nhân gốc rễ, lý do tại sao và ở đâu và cái việc mà những cái dự án đó họ muốn trở thành Ethereum killer có nghĩa là có khả năng hay không á. Hệ sinh thái dày đặc và đa dạng, dù quận 1 kẹt xe thì vẫn luôn luôn là tụ điểm của thành phố. Chính xác luôn, Nguyễn Cao Tấn. Thì đây chính là một cái ý mà Riley muốn nhắc đến ha. Thì mặc dù mọi người thấy là quận 1 lúc nào cũng đắt đỏ, cũng rất là giao thông rất là nhộn nhịp, sống ở đó cực kỳ gọi là bức bối. Tuy nhiên mọi người luôn luôn muốn sống ở đó, đặc biệt chẳng hạn như nếu như chúng ta ví Ethereum là Hồ Chí Minh đi, thật sự các bạn thấy là mọi người luôn luôn muốn chuyển đến Hồ Chí Minh để sống vì cơ hội việc làm ở đó nhiều. Tất cả những cái dịch vụ hay tất cả những cái cung cấp gì đó nó cũng bắt đầu khởi nguồn từ Hồ Chí Minh. Cho nên là cho dù là cuộc sống đắt đỏ và nó nhộn nhịp và nó chật chội như vậy, nhưng mọi người luôn luôn muốn hướng tới Hồ Chí Minh để sống. Vậy thì nếu như bây giờ chúng ta có một mảnh đất mới gần Hồ Chí Minh, hoặc là giao thông nó thuận tiện đi qua lại giữa Hồ Chí Minh, nhưng mà cuộc sống nó lại nhẹ nhàng hơn, nó rộng rãi thoải mái hơn và chi phí nó rẻ hơn, thì chắc chắn là mọi người sẽ chuyển qua, đúng không nè? Thì nếu như mà bạn nào mà đã xem cái video của anh Thạnh làm về Rainbow Bridge thì anh Thạnh đã ví NIA như quận 2 và Ethereum như quận 1, thì bạn hiểu là sau khi cây cầu Rainbow Bridge bắt qua, chẳng hạn như hiện tại ở đây ai đang đi ở trên con đường con đường ở thành phố Hồ Chí Minh, tiện Riley quên tên mất, là đang bắt một cái cầu qua bên quận 2, thì các bạn thấy là bắt đầu nhịp sống của bên quận 2 nó sẽ đắt hơn và giá của bên đất quận 2 nó cũng sẽ đắt đỏ hơn rất là nhiều, đúng không nè? Thì đây cũng chính là một trong những cái lý do mà thật sự Chief S rất thích NIA, vì khi mà NIA từ thời gian đầu xây dựng ra thì NIA không tuyên bố rằng họ trở thành một Ethereum killer, mà NIA họ tuyên bố rằng họ mong muốn sẽ là một giải pháp để hỗ trợ cho vấn đề mở rộng của blockchain cũng như là mở rộng của Ethereum, để mà có thể tận dụng những cái mà đang có sẵn ở trên Ethereum chuyển qua trên nền tảng của hệ sinh thái của NIA. Thì đó chính là một trong những cái mà các bạn thấy là trong thời gian đầu NIA sẽ đi rất là chậm,
về cái việc mà họ sẽ phải build cơ sở hạ tầng, build cầu, build hết tất cả những thứ. Và sau khi tất cả những cái cơ sở hạ tầng đã hoàn thiện thì Riley tin chắc rằng cái nền tảng Ethereum sẽ mở rộng một cách nhanh chóng một cách rất là dễ dàng. Thì bộ ba gồng kiềng quan trọng nhất của NEAR đó chính là NEAR Runtime, Octopus và Aurora. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cụ thể hơn về Aurora là gì. Và mọi người sẽ thấy là nếu như mọi người đọc về Aurora thì mọi người sẽ thấy là Aurora là một EVM trên blockchain của NEAR. Vậy thì ở đây có ai biết cái từ EVM là gì không? Chắc là Riley sẽ nhờ Cường. Ok, Cường có thể giải thích với mọi người một chút xíu về EVM là gì không Cường? Dạ, xin chào mọi người. Cái EVM ấy thì mọi người có thể hiểu là đấy là máy ảo của Ethereum ấy, tức là Ethereum Virtual Machine ấy. Thì có thể hiểu đơn giản đấy là một cái hệ thống được thiết kế để làm môi trường chạy những cái hợp đồng thông minh cho mạng lưới của ETH đó. Thì tức là mọi người có thể hiểu nó như là một cái giả lập Android ấy, để chạy trên Windows chẳng hạn ấy, kiểu như vậy ạ. Thì đó là một cái môi trường giả lập đúng không? Khi Dạ mà vâng. chạy trên những thì chúng ta có thể là triển khai những cái smart contract trên cái nền tảng smart contract trên cái mạng lưới của Ethereum. Và nó là một cái môi trường giả lập giống như Ethereum cho mọi người hoạt động. Thì những cái bạn nào mà không gọi là sao ta, những cái bạn dev mà chuyên viết về Ethereum thì họ sẽ dễ dàng tiếp cận hơn thông qua EVM đúng không Cường? Nó là cái máy ảo của mạng lưới tức là các dev thì viết code, sau đó thì mạng lưới sẽ chạy cái code đó ở trong cái máy ảo của Ethereum, chính là cái EVM ấy. Ok. Ok, mọi người vào cũng khá rồi, chắc là Riley sẽ giới thiệu với khách mời của chúng ta. Thì mọi người có thể, cả nhà có thể giúp Riley say hi với Alex nha. Ngày hôm nay Riley sẽ mời Alex là founder của dự án Aurora lên cùng trao đổi với chúng ta về những cái giải pháp scaling ở Ethereum, và chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu và phân tích rõ hơn về dự án Aurora để hiểu rõ hơn vì sao Chief S lại lựa chọn Aurora là một trong những hidden gem và một trong những yếu tố cực kỳ quan trọng để là giúp hệ sinh thái của NEAR được mở rộng hơn. Ok, hello Alex, welcome you to Vietnam community. Hello. Okay, hello. So in the beginning, I just have a talk to the community about like the issue of Ethereum at the moment, and we are like most of the blockchain they are finding the solution for scaling Ethereum and also for solution for the mass adoption of the blockchain as well. And I also mentioned to the communities that like Aurora is one of the key component to expand the NEAR ecosystem. Aurora can support to bring the DApp from Ethereum to NEAR protocol. And so, okay, first of all, so could you say hello and introduce yourself to the community? Sure. Hello, everybody. I see that there are lots of people watching this and saying hi to me. Hello to everybody. I know that there are lots of people in Vietnam that are supporting Aurora project and NEAR ecosystem. We are super excited. This is the biggest market for Aurora at the moment in the world. So I'm super grateful to all of you for the support and for all of the positive that you are giving to us. Probably many of you already know myself. I'm Alex. I'm the CEO of Aurora Project. I used to work inside of NEAR, right, in NEAR Inc. And what I was working on back that time, it was two projects. One is the Rainbow Bridge, and another one is this Aurora EVM, right? Ethereum Virtual Machine. I was seeing that one of the questions in English, what is the EVM? So EVM is the Ethereum Virtual Machine, and what it allows to do is to actually execute Ethereum transactions. And what Aurora is the EVM implementation that is deployed on NEAR as a smart contract. So now Ethereum transactions can be sent directly to the NEAR blockchain and can be executed inside of the Aurora smart contract. So yeah, I was working on these two projects, and they got spun off the company. So we organized a separate company, a separate brand, and now we are just a separate
company we're a smaller company, we're moving faster and all of the stuff, and you obviously can see the speed of the movement. And now it is named Aurora. Now it is these two products, the Rainbow Bridge. It has this brand of the Rainbow Bridge, and then there is Aurora as a separate name, as an execution environment for the Ethereum transactions. I'm a technical guy. I have a technical background. I'm a PhD in applied physics and math. And I'm working with inside of the blockchain vertical since 2015. I was firstly working for a Bitfury company, creating the project that is called Exonum. And Exonum is a framework for private blockchains. There are many different applications of the Exonum all over the world in different countries. Many governments are using it at the moment, and which is most importantly, some pieces of Exonum they were contributing in Near protocol. So some pieces of Exonum they now are used in Near. So I'm super happy that some of the things that I have been working on since 2015 were incorporated and were reused in Near protocol these days. Yeah. So again, hello to everybody. Yeah, thank great you that very you're much all for here. the person. Yeah, like it's really impressed. Like I can see that you have like the strong experience in the blockchains, and you built the blockchains in 2015. And that's the reason why I invite Cường come to the event today to support me on this translation and explain more detail to the community about some of the technology side, because like it's kind of overload for me. Yeah, absolutely. Okay, so let me translate this one. Thì hôm nay thì Alex rất là vui khi tham dự vào event ngày hôm nay cùng với chúng ta, và thật sự thì các bạn có thể thấy là còn đồng hành cùng với Chief S thì NIA là thị trường Việt Nam là một trong những thị trường rất là lớn của NIA, và hiện tại thì Aurora cũng như vậy. Cùng với sự support của Chief S, NIA và Aurora là một trong những dự án Việt Nam là một trong những dự án mà có thị trường, có cái market size khá là lớn của NIA và Aurora. Cho nên là thật sự ngày hôm nay thì Alex cho vào trong event nó rất là vui, và cũng như là rất là vui khi mà đón nhận được cái sự tiếp đón nồng hậu của tất cả mọi người ngày hôm nay. Thì về cái background của Alex một xíu, thì thật sự Alex hồi trước là anh làm việc cho team NIA. Thì các bạn hình dung là ở NIA thì anh Alex làm phát triển tập trung phát triển vào Rainbow Bridge và cũng như là cái NIA EVM. Và sau đó thì bên đội ngũ NIA họ mới quyết định là tách hẳn cái EVM ra thành một cái project riêng, và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ thấy một cái project với cái tên gọi là Aurora, là một cái EVM hỗ trợ dùng để executive những cái transaction, những cái smart contract trên NIA để mà có thể tương thích được với cái hệ sinh thái của Ethereum. Thì nếu như bạn nào đã xem qua cái video của anh Thạnh làm về Aurora thì các bạn sẽ hiểu rõ hơn về Aurora. Thì hiểu đơn giản thì các bạn sẽ thấy là Aurora là một trong những gọi là cỗ máy nhân bản DApp. Thì ở đây hầu hết tất cả những cái bridge thì các bạn sẽ thấy là nó chỉ có thể bridge được token từ mạng này qua mạng khác. Nhưng ở đây đối với Aurora thì sẽ support tạo nên một cái EVM compatible để có thể nhân bản được DApp từ trên nền tảng của Ethereum qua trên nền tảng của của NIA và có thể hoạt động một cách dễ dàng. Thì đó chính là một trong những lý do mà Riley nói là một khi mà nền tảng của NIA họ được hoàn thiện xong hết về phần cơ sở hạ tầng thì hệ sinh thái sẽ mở rộng rất là nhanh, tại vì họ sẽ copy và đem được hết tất cả những cái DApp lớn ở bên hệ sinh thái của Ethereum qua bên NIA. Và đó chính là cái lý do mà Riley cũng đã nói ở đầu chương trình đó, nghĩa là NIA họ sẽ không muốn trở thành một Ethereum killer, mà họ sẽ muốn trở thành một cái giải pháp để mà support cho Ethereum, giúp mở rộng được nền tảng của Ethereum. Chúng ta sẽ không đi theo hướng đối đầu, chúng ta sẽ đi theo hướng đồng hành cùng phát triển, các bạn thấy ha. Và về background của Alex một chút xíu thì các bạn có thể thấy là Alex chia sẻ với Riley là anh đã bắt đầu tham gia và làm về mảng mà công nghệ blockchain là từ năm 2015, khá là sớm. Và lúc đó thì anh tham gia vào một dự án tên là Exonum, là một framework private blockchain hỗ trợ những cái giải pháp private blockchain cho những cái công ty. Và hiện tại thì NIA và Aurora cũng đang sử dụng khá là nhiều những cái private blockchain từ cái Exonum mà Alex đã làm từ trước vào trong cái hệ sinh thái hiện tại. Thì bản thân của Alex là một người với cái background là về technical, cho nên là những cái vấn đề và những cái giải thích của Alex ngày hôm nay về Aurora sẽ chuyên sâu về mảng technical và công nghệ, giúp cho các bạn có thể đi sâu và hiểu hơn.
Vì lý do đó mà Riley cũng mời Cường tham gia vào event ngày hôm nay, có thể giúp các bạn phân tích và hiểu rõ hơn về những cái mảng về công nghệ xoay quanh cái hệ sinh thái của Near cũng như là Aurora để các bạn có thể hiểu rõ hơn. Okay, so before to know more about the Aurora, could you please share with me like at the moment, as I already shared to the audiences, that a lot of blockchain new generation, they say that they are the Ethereum killer, and also they are a lot of blockchain they are trying to do like the solution for scaling scaling the Ethereum ecosystem. So could you share with us some of the solution on scaling Ethereum at the moment in the blockchain technologies? Yeah, so our point of view is that it's better not to be Ethereum killer, right? There are very low amount of people that are right now involved in the blockchain ecosystem, right? And we have enough external enemies. Let's not, this is the message that I always convey to people. Let's not fight against each other. Let's together build something, and let's not reinvent the wheels. Let's move forward. There are lots of things. There are lots of problems for the blockchains right now. So, and because of this, we are saying that our position is that Aurora is the project that is beneficial for both Near ecosystem and Ethereum ecosystem. We are trying to help these two ecosystems to solve their problems. For Ethereum, there is a scalability problem, and it is very bad for users because they need to pay high fees. It is very bad for decentralized application developers because they are only able to use their smart contracts for a very narrow set of people, the ones that are able to pay high fees, right? So the long tail of the customers, of the potential customers, is not served. And obviously, this means that the revenues for these people are reduced. So they're struggling here. So they need to have a place where the execution is going to be cheaper, the transaction confirmation times is going to be faster, and in general, the user experience will be smoother. And because of this, Aurora is a solution for them. On the Near side, one of the problems that Near ecosystem has is that people need to on-ramp in order to develop applications for Near runtime. It is unique. It has lots of very specific and interesting new things that are in there. But at the moment, you cannot launch all of these Ethereum applications on top of it. You cannot reuse all of the things that are developed right now. And because of this, Near needs to have something like a compatibility solution that will allow all of these existing applications to be launched on top of this in order to kickstart and bootstrap the Near ecosystem much faster than it is happening right now. So Aurora is also a helping thing to achieve this part, right? To achieve this task, because Aurora helps and to launch dozens of different applications with almost no hurdles, without any need to rewrite the smart contracts, change the way how the front end is working, redoing the audits, security audits of the smart contracts, and so on and so forth. Applications can just, and these developers can just take what they have, deploy it as is, and use it on Near blockchain with lower fees, with faster confirmation times, and so on. So Aurora is a thing that helps both worlds. It brings it a little bit closer together. It helps solve different problems for all these ecosystems. And I'm super happy that we have found this spot to help everybody, to help Near, to help Ethereum, and bring additional value to the whole blockchain ecosystem. Yeah, thank you. Có một câu hỏi Liên muốn đặt ra là thật sự là Aurora họ nói là về cái giải pháp của họ là scaling Ethereum. Vậy thì trước khi mà chúng ta sẽ bắt đầu đi sâu vào tìm hiểu về Aurora thì Alex có thể chia sẻ một trong những cái giải pháp mà giúp mở rộng Ethereum của Aurora là gì? Thì các bạn có thể thấy ở đây, như đầu chương trình tới giờ Riley cũng nhắc đến rất là nhiều về cái Ethereum killer, thì Alex cũng nhấn mạnh một điều, có nghĩa là ở đây cả Near cả Aurora họ
họ phát hành ra với mục đích là không phải là dùng để đối đầu với nhau, đối đầu với các hệ sinh thái khác. Và Alex cho rằng là hầu hết tất cả những cái hệ sinh thái đều sẽ không hoàn hảo, cho nên là chúng ta sẽ cùng nhau, có nghĩa là hỗ trợ và tương hỗ, đồng hành lẫn nhau để phát triển toàn bộ hệ sinh thái của blockchain, chứ không phải là hệ sinh thái này compete với hệ sinh thái khác. Đó chính là lý do thì ở Aurora thì các dự án ở Aurora thì sẽ giúp đem đến lợi ích cho cả hệ sinh thái Near lẫn hệ sinh thái của Ethereum, bằng việc là các bạn thấy ở hệ sinh thái của Ethereum hiện tại thì các bạn thấy là cơ sở hạ tầng gần như đủ. Tuy nhiên chúng ta đang gặp phải cái vấn đề về mở rộng, phí giao dịch quá cao và cũng như là cái mạng lưới quá chậm. Thì Near có nghĩa là Aurora sẽ giúp cho tạo một cái môi trường để mà những cái DApp, những DApp, những nhà developer đã phát triển trên Ethereum họ sẽ có được một cái môi trường để mà có thể triển khai những cái DApp một cách rẻ hơn, nhanh hơn. Thì đó là Aurora sẽ mang đến giải pháp cho Ethereum. Vậy thì lợi ích đối với Near là gì? Thì các bạn thấy là Near là một cái hệ sinh thái khá mới, cho nên thời gian đầu thì họ cần phải on-ramp và on-ramp những cái developer có thể xây dựng những cái project trên hệ sinh thái của Near, và để mà có thể là kick off toàn bộ hệ sinh thái. Tuy nhiên ở đây có một cái vấn đề là nếu như ở hệ sinh thái Ethereum hầu như nó đã có đầy đủ hết rồi, và bây giờ nếu như muốn qua bên Near thì bắt buộc là phải tìm kiếm những developer mới, và chúng ta phải build lại hết từ đầu, có phải xây dựng lại và viết lại hết tất cả những sản phẩm, những DApp đó trên hệ sinh thái Near, và để build up những cái mảnh ghép trong hệ sinh thái một cách từ từ. Thì Aurora sẽ giúp cho hệ sinh thái Near phát triển một cách vượt bậc và nhanh chóng thông qua việc là có thể chuyển những cái dự án, những cái DApp đã xây trên nền tảng của Ethereum qua Near một cách dễ dàng hơn. Thì ở đây chúng ta nói là copy this app theo cái kiểu mà anh Thạnh giải thích là một cái cỗ máy nhân bản DApp. Thì những DApp trên Ethereum sẽ được copy hoàn toàn qua trên nền tảng của Near để mà vận hành và sử dụng hết tất cả những cái facility ở trên cái cơ sở hạ tầng của Near, giúp cho việc mà có nghĩa là việc lưu thông những cái DApp này một cách thuận tiện hơn. Ok, thì bên cạnh Aurora thì chúng ta cũng sẽ biết là không phải chỉ có Aurora đang giải quyết về cái vấn đề scaling của Ethereum, mà cũng sẽ đang có rất nhiều những cái giải pháp scaling Ethereum hiện tại. Thì Cường có thể chia sẻ với mọi người một chút xíu về những cái giải pháp hiện tại giúp scaling Ethereum được không Cường? Cái các giải pháp hiện tại giúp mở rộng mạng lưới thì ở trên Ethereum đấy là có hai giải pháp ạ. Đấy là mở rộng ở trên chuỗi, với cả cái thứ hai là mở rộng ngoài chuỗi. Thì mở rộng trên chuỗi thì chỉ có duy nhất hiện tại là ETH 2.0 thôi. Đó là với cơ chế cũng sử dụng cơ chế xác định. Đấy là cái mở rộng ở trên chuỗi. Còn mở rộng ngoài chuỗi thì nổi bật nhất là cái layer 2 ấy, chính là cái mạng Matic ấy, cái Polygon ấy. Đó thì cái Polygon thì mọi người chắc cũng dùng rồi và thấy là cũng nhanh hơn là ETH đúng không? Thì đấy là cái gọi là mở rộng ngoài chuỗi. Okay. Okay. So I also asked Cường to have besides Aurora in the market, we also have some of the other solution for scaling Ethereum, and Cường also mentioned about the off-chain scaling is that the Ethereum Foundation, they are trying to building the sharding of the Ethereum 2.0. And as I know that yesterday Near just launching a mainnet for the sorting on Near. So could you please share a little bit the difference between the sorting of Near and sorting of Ethereum 2.0 in general? Okay, yeah. So so sharding on Near is working, right? The update to the protocol was shipped, as you said, on Monday, actually. So so 2 days ago, and today validators actually voted on the update. So everything is good now. It is working, and no changes for the users for the user experience, which is good. Sharding for Ethereum. In Ethereum 2.0 is right now in the development. This is just a concept, right? How it's going to work. However, already right now there are quite a drastic differences in between like how it is implemented on Near and how it would probably be implemented on Ethereum. So Near sharding is allowing sharding both data and transaction execution, which means that storage
is increasing, and the ability to store things is increasing. And execution is also done in parallel on different shards at the same moment in time. Different transactions are executed, which means that the execution, so like it looks like so Near is a multi-core CPU that is able to execute many different things at the same time. Mhm. While the concept for Ethereum 2.0 sharding is only connected with or according to my best knowledge again, is only connected with sharding of the data. So Ethereum Foundation is now exploring the ability to store in different shards only data and make sure that the data is split into pieces, and people are not storing everything on a single machine, on a single server. However, the execution is done off chain through some kind of roll-up techniques, right? Optimistic roll-ups or ZK roll-ups and stuff like that. So from our point of view, that's a nice concept. This is something probably for the future. Aurora and Near is a little bit closer to today's need, because today we already need to have some kind of solution that is going to work. And until the moment when ZK EVM is there, this is a research project at the moment. It is not yet production ready or anything close to this. So yeah, it is still multiple years until the moment when this thing is done there, robust, and is working. And also, from what I know, I'm not a professional in the ZK circuits and all of this stuff, but my impression is it is a very complicated task to make sure that the full Turing complete language of the EVM, which means that any program is able to be run there or can be written there in the EVM. It would be very, very hard to actually enable all of this inside of the ZK rollups that Ethereum Foundation is thinking is going to be the solution. So for sure, for migration into ZK rollups, for many projects is going to be I think that is going to be something that will consume some time. Because they would need to change the way how their smart contracts are working, maybe add some additional stuff there, things like that. So I do not think that this is going to be an easy process. But again, the thing that we know right here and right now, that all of this is now in the research phase, right? So it is not a working solution. Near sharding is here, it works, and it helps to scale the execution, which is very, very important. Okay, cool. Thì Riley cũng có khi mà nhắc đến phần mà sharding 2.0 thì hồi nãy Cường có nói là cái hiện tại có 2 cái giải pháp để mà mở rộng Ethereum, có nghĩa là một cái giải pháp on-chain là giải quyết vấn đề ngay trên cái mạng lưới của Ethereum bằng cái việc là nâng cấp Ethereum trở thành mạng lưới 2.0. Một cái giải pháp thứ hai là sử dụng những cái off-chain ngoài chuỗi, mà một cái dự án khá là nổi tiếng chúng ta biết đó, đến chính là cái dự án Matic hay là Polygon. Thì bây giờ chúng ta sẽ bàn về cái Ethereum 2.0. Thì mọi người, nếu như các bạn có đọc những thông tin thì mọi người sẽ biết là cái dự án Ethereum có nghĩa là cái trong tương lai khi mà Ethereum họ update lên thành Ethereum 2.0 thì họ cũng sẽ sử dụng cơ chế sharding. Thì vừa rồi vào ngày thứ Hai vừa rồi thì Near cũng vừa mới ra thông báo là họ vừa mainnet thành công cái sharding trên nền tảng của Near Protocol. Vậy thì câu hỏi là sharding ở trên Near và sharding ở trên Ethereum nó khác nhau như thế nào? Thì Cường, cái này là chị sẽ diễn giải và chị sẽ dịch lại trong phần của Alex. Nếu như em thấy thiếu cái phần nào thì em bổ sung giúp chị nha Cường. Dạ vâng. Ok, thì ở đây chúng ta sẽ nói về cái mặt phần general. Thì ở đây các bạn hình dung là đối với Ethereum 2.0 thì tất cả chỉ đang nằm ở cái mặt là concept thôi.
nó vẫn chưa đi đến đâu hết. Tất cả những mọi người vẫn đang voting và đang trong quá trình process diễn ra để đi đến được cái starting, đi đến được cái hoàn thiện Ethereum 2.0. Và mọi người cũng thấy hình dung được là Ethereum 2.0 nó đã được đưa cái bản proposal phát triển từ năm 2017 2018 đến nay mà vẫn chưa có những cái gì gọi là update rõ nét cho cộng đồng. Nhưng mà đối với với cơ chế starting của NIA thì vừa đã manage và họ đã bắt đầu có thể triển khai giải quyết các vấn đề cho cộng đồng rồi. Thì ở starting của NIA thì nó giải quyết được cả vấn đề về cả data lẫn cái việc mà transaction execution á, là thực hiện những cái transaction và storage, lưu trữ hết tất cả những data trong cái mạng lưới của starting ở trên nền tảng của NIA. Thì ở NIA nó sẽ đi theo cái cơ chế là song song, những cái xác của nó sẽ đi theo cơ chế song song để mà vận hành được, có nghĩa là nó sẽ thực hiện được cái multitask á. Mọi người hình dung là đối với những cái parallel, những cái task song song của những cái starting song song như vậy thì cùng một lúc thì NIA có thể vận hành được rất là nhiều những cái task khác nhau, thực hiện được những cái transaction khác nhau cùng một cái thời gian. Đó chính là việc mà giúp được cái khả năng mở rộng cũng như tăng tốc độ trên nền tảng của NIA ra rất là nhiều. Còn đối với starting của nền tảng của Ethereum thì hiện tại họ chỉ mới giải quyết được cái vấn đề đó là chính là vấn đề data. Thì tất cả những cái data sẽ được chia nhỏ trên từng cái set đó, và cái việc mà thực hiện execution thì nó sẽ thực hiện ở off-chain. Ở off-chain, và cái cơ chế EVM của Ethereum thì nó khá là complicated. Thì thật sự thì Alex cũng không phải là chuyên sâu về cái Ethereum 2.0, nhưng mà theo như những gì anh biết thì anh chia sẻ là những cái EVM ở trên nền tảng của Ethereum khá là phức tạp, bởi vì những cái ngôn ngữ nó khác nhau, và cũng như là cái việc mà thực hiện và enable bật lên những cái những cái lệnh gọi, những cái enable những cái hệ thống thì khá là phức tạp. Hiện tại họ đang sử dụng cái JK Conlab cho cái nền tảng Ethereum 2.0 của họ. Ok, Cường có muốn bổ sung thêm cái gì nữa không Cường? Em thấy như vậy là đủ rồi đấy ạ. Không Okay, thì cái mọi người sẽ thấy ở đây rõ nét nhất là Ethereum 2.0 và NIA hiện tại thì NIA hiện tại là commit với Ethereum 2.0 chứ không phải là Ethereum hiện tại. Và các bạn thấy là đối với starting của NIA là họ đã manage, họ đã bắt đầu được triển khai cho mọi người, và cái giải pháp đã bắt đầu được triển khai và bắt đầu được thực hiện. Còn đối với starting của Ethereum thì tất cả hiện tại vẫn còn đang nằm trên bàn giấy và nằm trên plan, chưa có đi đến đâu hết để mà giải quyết được vấn đề. Thì cho nên là đây là cũng một trong số những cái mà các bạn có thể lưu ý về cái tiềm năng sắp tới của hệ sinh thái của NIA cũng như là Aurora. Okay, so excuse me. Let me find a question. Okay, so we already talking about like the issue of Ethereum at the moment. So can you share with us the solution of Aurora, and like share with me us more information about the Aurora? How can it work to scaling the Ethereum? Yeah. So maybe you can share the screen to have more explain on detail of Aurora to the community. You want me to share the screen, the presentation? Yes. Okay, but you have the translated version of the presentation. Is this correct? Maybe then you will share it. You want me? Okay, let me share it. Yeah, it is just in case you have it, the translated version. Maybe it will be a little bit simpler. Yeah, it's okay. Like you just running the slide, and instead I will translate after you finish the slide. Okay. Okay. So you want me to share it, or you will share it? Yeah, you can do it. Okay. So let me open this and share the presentation. Okay. So everyone see my screen? Yeah. Okay. You see. Okay, you have it. You have it in English too. Okay, I got it. Yeah. So, just for everybody, I believe we already talked a little bit about Aurora. So I'm probably going to omit some of the pieces
of this presentation, but I'm going to focus only on the new information here. We can go to the slide number 3. Okay. And really, if you want to translate, you can do it. Yeah. When I want to translate, I will stop you a little bit for the translation. So okay. Good. Okay, so as I said, Aurora is implemented as a smart contract on top of the Near blockchain, right? And inside of this smart contract, what we have is a Sputnik VM. This is the Rust implementation of the EVM. So what we did, we actually connected the Sputnik VM with the Near runtime, and now people are able to send the Ethereum transactions to Aurora, and they are executed inside of the Near blockchain. These Ethereum transactions can be just interaction with some kind of smart contract or just deployment of the smart contracts. And these are the usual smart contracts that are developed in the Ethereum ecosystem. They can be developed using Solidity, Viper, or any other tools that are available on the Ethereum blockchain. On top of the Near protocol, we have built a thin layer that converts Near RPC into Web3 compatible RPC, which makes Aurora visible from the outer world absolutely identically to the Ethereum mainnet. What it means? It means that all of the tools that are available for Ethereum, they now can be connected to Aurora, like wallets, MetaMask, I'm-Token, any other wallets, Truffle, Hardhat, development IDEs like Remix, and other stuff. And what is also pretty important for us, and I answered in the comments this question already, that we are using Ethereum as a base token inside of Aurora. And the reason for this is that we are going 100% compatible with Ethereum mainnet. This will simplify the user experience. Users do not need to buy any additional new tokens. And it's just going to be very, very convenient for the users to work on Aurora. So this is the reason behind this decision. Okay, so let me translate this slide. Thì các bạn thấy bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cụ thể hơn về Aurora và có nghĩa là cái cách mà vận hành cái giải pháp scaling Ethereum của Aurora họ sẽ vận hành như thế nào. Thì cũng như là nãy giờ chúng ta đã biết là Ethereum họ là một cái máy ảo Aurora là một máy ảo Ethereum trên nền tảng của Near blockchain, thì cung cấp cái giải pháp chìa khóa trao tay nghĩa là sao? Có nghĩa là sẽ cung cấp đầy đủ hết tất cả những cái chức năng toàn diện. Các bạn chỉ việc copy paste cái DApp từ Ethereum vào trong nền tảng của Near thôi, và sẽ phát triển và vận hành những cái ứng dụng của họ trên nền tảng tương thích với Ethereum và hỗ trợ những cái thông lượng cao hơn nè, và có khả năng mở rộng cao hơn, an toàn hơn, và chi phí giao dịch đặc biệt là chi phí giao dịch sẽ thấp và rẻ hơn. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là ở Aurora thì cái khả năng tương thích thì cái cốt lõi của Aurora là sử dụng cái Sputnik VM, triển khai cái Rust EVM. Ở đây Cường có thể giúp chị là giải thích rõ hơn về cái Sputnik VM là cái gì cho cộng đồng nha Cường. Dạ, cái Sputnik thì nó là cái máy ảo chạy ở trong của Aurora ấy. Thì Aurora sử dụng cái Sputnik VM ấy, thì có thể hiểu một cái đơn giản là đấy là một cái Ethereum VM được code lại ở trên cái ngôn ngữ Rust để mà chạy cho cái contract của Near. Tức là anh ấy cũng nói là Aurora bản chất là một smart contract chạy ở trên Near, đúng không? Đúng rồi. Thì cái Sputnik VM đấy thì nó sẽ giúp được cho những cái DApp của Ethereum thì có thể chạy trực tiếp ở trên Aurora qua cái máy ảo Sputnik đấy. Okay. Thì mọi người cứ coi như em nói vừa nãy là cái Sputnik nó như là một cái giả lập để chạy cái phần mềm ở trên phần mềm Android ở trên hệ điều hành Windows chẳng hạn ấy, hoặc là Mac chẳng hạn ấy, kiểu như vậy.
Ok. Đó là một cái trình bày là Ok, thì với cái giải thích của Cường về Sputnik VM thì mọi người sẽ hiểu rõ hơn rồi ha. Thì Aurora như hồi nãy Alex cũng có nói, Aurora là được thực hiện như một cái hợp đồng thông minh trên nền tảng của Near blockchain. Thì họ sẽ thì lúc đó thì Aurora sẽ được tận hưởng tất cả những cái lợi ích hiện tại cũng như là những lợi ích tương lai từ cái nền tảng blockchain chính, đó chính là Near blockchain. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là hình dung là trên Aurora sẽ có một cái thin layer. Ở đây chúng ta sẽ dùng từ là Aurora Engine á, một cái lớp layer ở phía bên trên của cái lớp Near blockchain. Thì Aurora Engine sẽ phát triển triển khai liền mạch các hợp đồng thông minh thực hiện theo cái ngôn ngữ là Solidity hay là ngôn ngữ Viber. Đây là hai cái ngôn ngữ lập trình mà được khá nhiều những cái nhà phát triển trên nền tảng Ethereum họ sử dụng, và đặc biệt là Ethereum họ sử dụng cái ngôn ngữ lập trình là Solidity. Các bạn thấy là với cái ngôn ngữ lập trình này thì sẽ thu hút được rất là nhiều những nhà phát triển mà đã quen với cái ngôn ngữ lập trình của Ethereum có thể dễ dàng xây dựng những cái DApp ở trên nền tảng của Aurora. Và ở đây thì cái hợp đồng thông minh của Aurora sẽ thực hiện hai nhiệm vụ chính là thực thi và token. Thì cái giao diện thực thi là cho phép người dùng gửi hết tất cả những cái giao dịch Ethereum thông thường, và cái phần bên dưới của giao dịch này thì sẽ được giải mã, và cũng như là xác minh và thực hiện những cái runtime EVM. Phía bên dưới thì được có nghĩa là tất cả những cái giao dịch này nó sẽ được tương thích với cái nền tảng của Nearcore để mà thực hiện hết những cái giao dịch ở trên nền tảng Ethereum. Để mà thực hiện những cái giao dịch ở trên nền tảng của Aurora. Thì cái phần giao diện, cái phần mà token và cái cầu nối thì chúng ta sẽ sử dụng cái Rainbow Grid làm cái cầu nối chính. Và ở đây mọi người sẽ thấy là đối với cái cầu nối của Aurora thì sẽ cho phép chuyển toàn bộ các tài sản toàn bộ các tài sản từ Ethereum và các tài sản trên Near sang Aurora. Thì mọi người hãy hình dung đối với cái Ethereum Near và Aurora thì Aurora nó sẽ trở thành một cái điểm kết nối toàn bộ nền kinh tế của Ethereum và nền kinh tế của Near tại Aurora. Ok, thì phần này thì các bạn cũng sẽ xem lại trong cái video của anh Thạnh về cái vấn đề mà cái cơ chế copy DApp như thế nào của Aurora sẽ dễ hiểu hơn. Các bạn sẽ hình dung được là vì sao Aurora sẽ được mệnh danh là một cái gọi là cỗ máy nhân bản DApp. Và một cái điểm lưu ý khá là thú vị ở đây là hầu hết tất cả những cái giải pháp scaling Ethereum khác thì họ sẽ có một cái sử dụng cái base token là cái token của họ. Chẳng hạn như Matic thì sử dụng cái Polygon thì sử dụng cái token Polygon Matic để làm cái transaction fee, và khi mà BSC thì cũng sử dụng BNB để mà trở thành transaction fee. Tuy nhiên ở trên Aurora thì sẽ cái base token chính là Ethereum. Thì ở đây nó sẽ tiện hơn rất nhiều cho người dùng. Tại vì các bạn hãy hình dung ha, cái việc mà chúng ta sử dụng những cái ví MetaMask hay sử dụng ví Near, rồi cái việc mà ví Near ở trên ví Near thì chúng ta cần phải sử dụng Near để làm base token. Ở ví MetaMask của nền tảng Ethereum chúng sử dụng Ethereum để làm base token, thì nó sẽ rất là rối đối với những người dùng, đặc biệt là những người dùng truyền thống mới chuyển qua. Và các bạn cũng thấy là khi thời gian đầu các bạn bắt đầu tập mà chuyển từ mạng này qua mạng kia thì các bạn cũng phải rất là rối trong cái quá trình sử dụng như vậy, và cũng sẽ rất là phức tạp cho người dùng khi mà họ muốn sử dụng nền tảng này, họ phải đi mua một cái base token khác thì để thực hiện transaction fee. Thì ở đây tất cả các giao dịch đều sẽ được thực hiện bằng Ethereum, thì mọi người thấy được là cái tính thân thiện với người dùng được Near và Aurora họ quan tâm rất là nhiều. Và thêm một cái điểm nữa là ở đây các bạn sẽ thấy là là những cái nhà phát triển họ cũng sẽ không cần phải force những cái code của họ để mà support những cái network khác nhau. Và ở đây thì cũng sẽ tất cả những cái code và điều nó sẽ đều là được đồng nhất với nhau. Và ở đây chúng ta sẽ thấy là tại sao mà Alex có trả lời các bạn là ở đây Aurora là tạo ra một môi trường 100% compatible, có nghĩa là tương thích hoàn toàn 100% với nền tảng Ethereum, ngay cả từ việc token transaction cho đến cái việc mà phát triển những cái code như thế nào thì nó đều là tương thích 100% với Ethereum, sẽ tạo được cái độ thân thiện và gọi là tiện lợi rất là nhiều cho những cả người dùng lẫn nhà phát triển khi mà sử dụng Aurora. Okay, so we move to the next slide. Yeah, so this is a very interesting and important thing that I would like to share with all of you. And this is the way how Ether as a base token is working. So
From the user perspective, the transaction that is sent to Aurora is an absolutely same transaction that is sent to Ethereum. Even the token, the base token, is absolutely the same. It is ETH. So the price is going to be something like 0.01 GVE, and the user immediately understands that this transaction is super cheap. So the user sends this signed Ethereum transaction to the Aurora, a JSON RPC proxy, or just you can say that this is Aurora RPC. But this RPC cannot send this transaction directly to the Near blockchain, because Near blockchain accepts only Near transactions, right? So what this Aurora RPC is doing, it wraps this Ethereum transaction into the Near transaction and sends this wrapped transaction to the Near protocol. Near protocol obviously unwraps it, calculates the gas usage and all of this stuff, and make sure that RPC, JSON RPC, this Aurora RPC, is paying enough Near for the transaction execution. And during the execution, Near protocol is responsible for calculating Near gas, and it is doing it like everything is working good. Then this unwrapped transaction goes directly as a parameter to the Aurora engine, to the Aurora smart contract. And the Aurora smart contract actually extracts the information about the EVM gas limits, the EVM gas price, the user who is scheduling this transaction, and is executing this transaction. And in the end of the execution, when Aurora smart contract calculated what is the amount of EVM gas that was used by this transaction, it transfers from the user account the respective amount of ETH to the relayer account, to this RPC account. So from the user perspective, it looks like the user is paying a little bit of ETH to the protocol. But what is in fact happening is that the user is paying this ETH to the RPC, while RPC is paying Near to Near protocol to be able to execute the transactions. And this is a very interesting concept because, for example, it allows lots of new behaviors and lots of new experience how people can interact with the blockchain. I'm going to just give you one example here, and you will immediately understand how valuable this solution is. So the payment to the protocol, the payment to the blockchain, is handled on the level of the RPC. It is RPC who is responsible that the transactions get executed because Aurora user potentially might not have even Near tokens for the execution, and that's it. And it's RPC who is paying. But now user need to somehow to actually give some compensation to the RPC. And this compensation might be, for example, a subscription. So imagine the following: the user subscribes to Aurora for a month at a cost of, I don't know, $50 or maybe $20, depending on how many requests are happening. So user comes to the website of the RPC, says, I would like to have an unlimited subscription to the Aurora, and I would like to be able to send transactions to Aurora without any fee at any time. And RPC says, okay, no problem. Just connect your banking card, pay $50 to us, and that's it. Here you go. And then every time when the user is sending the transaction, it asks the RPC, hey, what is the price of the gas? JSON RPC answers that for my dear user who has this subscription, bought this subscription, the gas cost is 0, and I'm going to move this transaction to Aurora. And it works like that. So now with this architecture, what can be implemented in this subscription to the blockchain, which is very, very typical and very, very understandable by Web2 users that would like to enter the blockchain, but they cannot understand that for each transaction that they need to pay a little bit of something, and the price is very different for different transactions. It is pretty hard to understand. So this
thin, simplifies everything. And moreover, for Aurora, this is obviously a very, very nice marketing tool. So at the moment, all of the Aurora transactions have zero cost. And this is exactly why it is happening. Our RPC is returning that the cost of the transaction is zero. We are happy to pay it for you. And later, obviously, we are going to stop this subsidizing of the transactions. But we would be able to give promo codes to people and say, hey, with this promo code, you receive 100 free transactions on Aurora, or you receive the subscription for 1 week, free 1 week of usage of the Aurora. So from my point of view, this is a super, super cool feature that is not available in any other blockchains, specifically because of the way how we implemented the economics of the execution of the transaction, that we splitted the payment to the RPC from the payment of the RPC to the near protocol. Cool. Like it's really friendly to the user as well. Like later, that they don't need to know, like in the ETH we need to use Ether for the transaction, on the near we need to use near, on the Solana we need to use Solana. So the user, the end user, they don't care about this one. Yes. Yeah. Okay. It's really, really interesting for this part. Thế thì các bạn sẽ thấy ở đây cái cơ chế vận hành khi mà trên Aurora họ sử dụng Ether như là một cái base token như thế nào, thì các bạn sẽ thấy là đầu tiên với một cái đang là một góc độ của user, thì các bạn surprise các bạn submit một cái lệnh transaction nào đó, thì cái lệnh đó nó sẽ được gửi đến RPC proxy. Thì ở đây RPC proxy nó mới wrap cái Ether TX của bạn lại để chuyển thành cái near TX, và sau đó thì nó sẽ send cái graph TX này đến với near, và lúc đó ở đây thì trên nền tảng của near protocol nó mới tính toán xem ok cái TX này nó sẽ cần phải trả phí là bao nhiêu cái phí gas. Sau khi tính toán được cái phí gas xong rồi thì nó mới gửi cái đoạn này đến với cái smart contract của Aurora, và smart contract của Aurora thì mới tính toán xem cái phí của Ethereum, phí gas của Ethereum là bao nhiêu. Sau đó bắt đầu mới gửi ngược trở lại cho bên proxy để mà proxy tổng hợp tính toán, và lúc đó thì mới tính trả lại cho người dùng là bây giờ bạn phải base ví dụ như là 0,00 mấy S cho cái lệnh chuyển này của bạn. Thì ở đây các bạn hình dung ha, là đối với một cái cái cương vị là một người dùng á, thì tất cả những cái vấn đề phức tạp về việc sử dụng RPC rồi chuyển qua near, chuyển qua Aurora để ra được cái phí của các bạn như thế nào, thì người dùng sẽ không cần phải quan tâm đến. Cái mà người dùng quan tâm là ok, tôi chuyển một cái lệnh này ở trên Aurora và tôi chỉ cần việc pay một cái phí là nhiêu đó S mà thôi, và tôi cũng không quan tâm đến việc là cái nền tảng này nó là cái nền tảng Aurora hay nó là nền tảng near hay là nó nền tảng S. Thì chúng chỉ cần pay một cái khoản phí là như vậy. Thì ở đây cái concept này là nó rất là thú vị ở một cái điểm, các bạn thấy là bây giờ họ đã làm được việc là grab được chuyển được cái phí từ Ether One, tính được cái phí từ Ether One near để mà cho người dùng chỉ cần phải trả một cái phí duy nhất là trả bằng S thôi. Và khi các bạn hãy cảm giác nha, các bạn đang sử dụng một cái ứng dụng hoàn toàn giống như Ethereum, nó rất thân thuộc và gần gũi với tất cả người dùng crypto hiện nay, và đa số tất cả những cái người dùng hiện tại nay đều sử dụng rất là nhiều cho nên cái nền tảng Ethereum rồi, họ đã quen rồi và họ cũng đã trữ S để mà làm phí gas rồi. Thì các bạn thấy là nó rất là dễ dàng và tiện dụng cho các bạn. Và trong tương lai để mà onboard được mainstream user, tại vì như hồi nãy Riley có chia sẻ là thật sự khi mà người dùng những người dùng mà nên blockchain họ trôi vào trong blockchain để mà họ sử dụng những cái ứng dụng web 3, thì bây giờ phải để cho họ học về cái cách sử dụng ví như thế nào là một chuyện, rồi lại cho họ học về cái cách là ok bây giờ nền tảng này thì bạn phải sử dụng là cái base token là A, nền tảng B phải sử dụng cái base token là B, nền tảng C sử dụng base token là C. Thì bắt đầu những người dùng họ sẽ cảm thấy là nó quá là phức tạp đi, tại sao không sử dụng những cái giải pháp cũ, và bắt đầu họ sẽ ignore về những cái ứng dụng của web 3 hay những cái ứng dụng của blockchain ngay khi mà họ tiếp cận đến. Thì cái giải pháp RPC này nó đưa ra, thì các bạn hình dung là giữa near và Ether họ đã wrap lại với nhau rồi, thì sẽ
tận dụng được, sẽ bắt đầu sẽ làm được với tất cả những cái token khác. Chẳng hạn như đơn thuần một cái ví dụ mà hồi nãy Alex đưa ra là ví dụ như bây giờ các bạn muốn thực hiện một lệnh chuyển tiền đô, thì các bạn chỉ cần việc là subscription cho cái RBC bao nhiêu tiền đó, và lúc đó thì tất cả những cái quá trình còn lại khi mà chuyển giữa cái nền tảng của NEAR, Aurora hay là Ethereum như thế nào, thì cái RBC này nó sẽ tính toán hết tất cả những cái phí lại với nhau, và sau đó nó sẽ chuyển đổi qua thành USD, để cho các bạn sẽ, khi mà các bạn chuyển tiền thì cái phí nó sẽ trừ ngay trực tiếp vào cái phí chuyển tiền của các bạn luôn. Thì các bạn thấy đây chính là một cái concept nó sẽ rất là hữu ích trong tương lai, khi mà blockchain ngày càng phát triển, và sẽ giúp được onboard, có thể giúp onboard được có thể giúp onboard được rất là nhiều những cái mainstream user, những người mà không quen thuộc với những cái ứng dụng web 3 có thể trôi vào để mà sử dụng tất cả những cái ứng dụng, những cái application của web 3 một cách dễ dàng. Thì các bạn thấy cái cơ chế này nó rất là đơn giản, có nghĩa đối với cái phương diện người dùng các bạn nhìn thấy nó rất là đơn giản, nhưng tất cả những cái cơ chế về kỹ thuật thì đều đã được những cái developer họ giấu ở phía sau hết, và nó sẽ được vận hành thông qua cái Johnson RPC này. Thì cái cơ chế này cực kỳ sẽ là một trong những cái yếu tố mà giúp bùng nổ được cái hệ sinh thái của NEAR cũng như là Aurora thông qua cái cơ chế hiện tại. Okay, so we move to the next slide. Okay, yeah. Now, I would like to say a couple of words about the Rainbow Bridge, right? So Rainbow Bridge was launched. This is the bridge in between Ethereum and NEAR in general. This bridge also allows people to transfer assets to Aurora too, because Aurora is a part of the NEAR blockchain, right? It was launched in the middle of March 2021, and by now we have more than 150 million worth of tokens bridged, which is a pretty nice achievement. Now, obviously, we are not stopping, and this amount is actually growing with every second. And the bridge was security audited, and now we are undergoing an additional audit. And the most important thing about the bridge is that it is the only trustless bridge to Ethereum on the market. And by saying trustless, I mean that users that are using Rainbow Bridge, they do not need to trust any third party or some kind of bridge validators or some kind of custody that actually is able to do whatever they want to do with the assets of the users. So it is a fully trustless bridge implemented on top of the smart contracts. The only thing that user needs to trust is the consensus of Ethereum blockchain and the NEAR blockchain, and that's it. Very, very secure solution, very, very hard to build. And because of this, it was taken almost 2 years to build this type of the bridge. However, we are very, very sure that this is exactly the solution that is required for the market. Right now, over the Rainbow Bridge, people are able to send ERC20s, NEAR from NEAR to Ethereum, and Ether from Ethereum to NEAR, obviously. Actually, anything can be sent over the bridge because it is a generic bridge. So it supports, we're working on the support of NFT. So NFT connector right now is in the testing phase on the testnet. And in case you have some kind of use case, you have an application that you're using on Ethereum, and you would like to transfer some kind of data from Ethereum to your application on Aurora or on NEAR, you are able to do this by writing a custom connector to the Rainbow Bridge. So you do not need to use any other bridges, only extend the Rainbow Bridge. And obviously the extensions of the Rainbow Bridge is permissionless because this is just the smart contracts that are working on Ethereum and on NEAR. Anyone is able to use these smart contracts. The good thing about the Rainbow Bridge is that it has no fees. There are 0 fees for the transfers of the tokens over the Rainbow Bridge, and we are going to keep it the same way. The only thing that user is paying for is the transaction costs on Ethereum and on NEAR, right? So
So unfortunately, these things cannot be eliminated because user need to start the transfer, and for this he needs to send the transaction to the respective blockchain. So this thing cannot be eliminated. But besides that, the bridge is not taking any cut of the tokens that are transferred. So yeah, this is a solution that that nobody else in the market has at the moment, and I'm super excited that we were able to bring it live. And most recently, it was a new version of the interface for the Rainbow Bridge that is developed. You can access it on rainbowbridge.app. I'm going to put the link into the chat. And it just simplifies everything because it has all of the networks there, and we are working on addition of the new networks. At the moment we are testing BSC bridge, so the bridge in between Near and Binance Smart Chain. Yeah, cool. Like it's only really convenient for the people to use in the Rainbow Bridge, as well as I also use Rainbow Bridge many times. And like for example, like the other bridge, whenever we want to transfer any ERC token to like to BSC or to Solana, we need to find the right bridge to transfer this token. But in this one, like it's 100% trustless bridge, so it also can transfer all of the ERC20 token to the Near. So it's really, really convenient and also really security for the user. Yeah. Ok, thì phần tiếp theo các bạn sẽ thấy là một cái cơ chế khá là quan trọng của Aurora, vì Aurora họ là support Ethereum và Near, thì cái làm sao để mà support được cả hai cái nền tảng blockchain lẫn với nhau thì chúng ta cần phải một cái cầu. Thì ở đây một cái điểm khá hay đó chính là cái cầu Rainbow Bridge của Near làm là cầu phi tập trung duy nhất trên thị trường cho đến thời điểm hiện tại. Phi tập trung có nghĩa là sao? Có nghĩa là tất cả các bạn khi mà các bạn thực hiện sử dụng cái Rainbow Bridge này, các bạn sẽ không cần phải phụ thuộc vào một bên thứ ba hay là một bên nào cung cấp cái dịch vụ blockchain này, mà cái mà các bạn cần phải tin tưởng vào đó chính là cái consensus, cái cơ chế đồng thuận của Near và cơ chế đồng thuận của Ethereum. Cho nên điểm này chính là một trong những cái điểm cực kỳ an toàn và bảo mật của cái cầu nối Rainbow Bridge. Thì các bạn thấy là gần đây có rất là nhiều cái vụ hack xảy ra, có nghĩa là trên cái nền tảng blockchain đó thì hoàn toàn an toàn, nhưng mà trong mà những cái việc mà hacker nó diễn ra là trong quá trình mà các bạn blockchain switch qua từ nền tảng này qua nền tảng khác thì xảy ra cái lỗ hổng, thì những cái hacker họ mới tận dụng những lỗ hổng của những cái cầu ở những cái lúc trong quá trình mà blockchain như vậy để mà lấy tài sản của các bạn. Thì cái cầu Rainbow Bridge với cái cơ chế là phi tập trung như vậy thì sẽ giải quyết được cái vấn đề security của các bạn rất là nhiều. Và thêm một cái nữa là ở đây các bạn có thể comment giúp Riley là ai đã từng sử dụng Rainbow Bridge trong quá trình mà chuyển đổi tài sản từ Near qua Ethereum rồi. Các bạn có thể say yes giúp Riley nha. Và các bạn sẽ thấy được cảm nhận của mình khi mà các bạn sử dụng cái Rainbow Bridge đó như thế nào. Vì nó sẽ rất là tiện ở một cái là tất cả những cái ERC20 token đều sẽ được chuyển qua bên nền tảng của Near, mà các bạn sẽ không cần phải thông qua một cái ứng dụng thứ ba nào hết. Các bạn để ý là ví dụ như bây giờ các bạn sử dụng một cái token A để mà transfer từ nền tảng Ethereum transfer qua Polygon, transfer qua BSC hay là transfer qua Solana, thì các bạn cần phải tìm đúng một cái bridge để mà support cho cái token đó do một cái bên thứ ba xây dựng ra. Thì cái dự án họ phải nhờ đến một bên thứ ba xây dựng cái dịch vụ cầu nối blockchain đó cho họ, và sẽ cực kỳ là kém rủi ro nếu như những cái gọi là những cái bảo mật của bên thứ ba họ làm không chắc chắn, thì sẽ dẫn đến cái việc rủi ro mất tài sản của các bạn trong quá trình blockchain. Và thêm một cái điều lưu ý là với những cái cầu nối khác đó, là do một bên thứ ba họ tạo nên, cho nên là họ sẽ có một cái phí nhất định khi mà các bạn blockchain qua. Và ở Rainbow Bridge thì cái phí này là hoàn toàn bằng không, sẽ không có bất kỳ một cái phí block nào cho các bạn. Cái phí mà các bạn cần phải trả đó chính là cái transaction fee
trả cho nền tảng của Ethereum và trả cho nền tảng của NIA mà thôi. Và hiện tại thì cái phí ở trên NIA nó rất là rẻ, cho nên là khi chúng ta chuyển từ Ethereum qua NIA thì cái phí nó không đáng bao nhiêu, và cũng như thời gian rất là nhanh, về cái tốc độ trên nền tảng của NIA rất là nhanh. Và khi mà các bạn chuyển ngược lại thì chúng ta đang gặp phải một cái vấn đề là vì cái phí trên S quá mắc, cho nên là cái phí mà khi các bạn chuyển ngược tài sản về thì nó cũng khá là cao, và cũng như cái thời gian khá là lâu. Thì lần gần đây nhất thì Riley chuyển là nó mất đâu đó tới 16 tiếng khi mà chúng ta chuyển ngược từ NIA về lại Ethereum. Và khi mà các bạn hình dung là cái cơ chế của Aurora ra đời, giúp tất cả những cái DApp ở trên Ethereum có thể chuyển qua được bên NIA, thì lúc đó trong quá trình mà chúng ta cần phải chuyển ngược tài sản lại trên Ethereum thì sẽ cũng không còn nữa. Và hiện tại với cái Rainbow Bridge của NIA thì đã bắt đầu từ tháng 3 2021 đến nay thì đã thực hiện bridge hơn 150 triệu đô token thông qua cái bridge này, và toàn bộ những cái cầu nối Rainbow Bridge đều đã được audit hành pháp công vào trong tháng 2020 và cực kỳ an toàn cho mọi người. Thì ở đây như Riley đã nói là nó support tất cả những cái token ERC20 và cả support những cái NFT. Thì cái vấn đề hiện tại là các bạn thấy là hầu hết những cái bridge hiện tại trên thị trường là chỉ có thể support khi các bạn chuyển những cái token thôi, còn chuyển những cái NFT những cái non-fungible token thì hiện tại chưa được. Nhưng cái Rainbow Bridge đã có thể chuyển được những cái NFT, và có nghĩa là ở trên Rainbow Bridge là không chỉ giúp các bạn chuyển những cái tài sản, những cái token qua đâu, mà ở cái bridge này các bạn còn có thể chuyển được cả những cái kết quả khi mà các bạn voting ở trong DAO từ Ethereum, thì có thể chuyển hẳn những cái kết quả đó bridge qua bên trên nền tảng của NIA hoặc là trên Aurora, và những cái contract, rồi những cái cross-chain, những cái contract, những cái cross-chain contract call, hay là tất cả những cái execution gì các bạn đều có thực hiện ở bên Ethereum đều có thể chuyển ngược qua bên NIA và ngược lại, thì nó sẽ rất là tiện dụng cho các bạn khi mà các bạn chuyển những cái lệnh như vậy qua. Okay, so we can move to the next slide. Okay. There are so many questions in the chat. I'm also trying to answer all of this. In case you're writing your questions, I will always get to them and will answer them. There is another point that is very important for us, which is the governance. We really value the decentralization, and we really understand that the only way how the company is able to operate in the blockchain space is through the decentralized governance. And this is very, very important for us from the very beginning. Aurora was launched in production in May 2021. And right after this, we started to work on composing the DAO for Aurora. Right, we wanted to move the governance of the project from a single company to the decentralized organization. And the DAO was organized. We now have 12 members in the DAO. As you can see here, these are all very reputable companies in both NIA and Ethereum ecosystem. You can see here that Aurora Labs is having only a single seat here. Then we have 3 VCs, Dragonfly, Pantera, and Lemniscap. They are very different. They are having different ways of thinking and ways of viewing. Ways of view on the development. Then on the side of the exchanges, we have OKX, who was joining us in the DAO. On the side of the DeFi, which is a very big segment, we have 1inch and Dodo, who joined us. On the side of the wallets, we have I'm Token. Then we have obviously NIA too. And on the infrastructure side, we have Covalent, which is the indexing solution similar to the Graph, Infura, which is super important, obviously, for RPC, and Etherscan. So all of these great companies, and as you can clearly see, they are all very, very different. They are all very, very decentralized. They are viewing from multiple points of view on the issues that are in front of the Aurora DAO. And these companies are helping us to move the project forward. So it is not only us who is doing this. It is a decentralized decision, and we are very, very happy that this was happening that way. Mm-hmm. And the DAO decided that
the governance needs to be decentralized even further, and the DAO is implementing the Aurora token. And Aurora token is a governance token. It is going to be used for multiple purposes. One of the purposes is actually to distribute 20% of the Aurora token supply to the projects that are seeking funding. So Aurora holders are going to be voting for the projects that are seeking funding, whether to give them this funding or not, right? So 20% of the token supply. This is a lot of tokens, right? So this is the decision on how to distribute it is in the hands of the community, right? Which is super great. And the long-term vision is that Aurora token holders are going to vote for the people and the companies that are taking part in the Aurora DAO. So you can think of this as like people are voting for the parliament, for example. Every 4 years, or 5 years, people are voting who are going to be sitting in the parliament and helping the country to move forward, right? So we are like our long-term vision is absolutely the same. Aurora token holders are going to vote for the companies and individuals to take the seats in the Aurora DAO, and Aurora DAO is going to, on a daily basis, work on the governance of Aurora project and help and like have the quite a lot like a deep involvement in the project and in the guts what is happening in the project. So this is the long-term vision for the Aurora token, pure governance token. And I would like to once again stress it out. You do not need to have Aurora token in order to work with Aurora. You do not need to own it. You do not need to buy it. Aurora token is for the people that are seeking the the way how they can influence Aurora project, how they can help to govern it, how they can direct this project into the future and help with the advices, right? So this is what this token is about. And last thing, I just wanted to mention that right now it is the third. The Aurora DAO was stating that the Aurora token should be passing the IDO process, and the IDO was happening in 3 phases. First 2 phases are finished already, and the third phase is happening on the platform that is called Skyward. And the sale is happening right here, right now. So in case you're interested in the governance, I encourage you to do your research whether you would like to buy this token or not. And well, you need to pass the KYC, and I believe there are no restrictions for the Vietnamese community, for Vietnamese citizens on the KYC, so you are able to pass it pretty simply. And afterwards, after you pass it, you are able to take part in the Skyward sale. This is not a financial advice. Please do your own research on the project, whether you would like to invest or not. I'm just notifying you that at the moment there is the last part of the IDO happening on the Skyward platform. Ok. Và phần này thì các bạn có thấy là về cái phần governance của Aurora thì DAO Decentralized Autonomous Organization là một trong những cái phần cực kỳ quan trọng đối với những cái dự án làm về hệ sinh thái. Hầu hết tất cả khi mà những cái gì chúng ta hiện tại đang xảy ra ở trong blockchain đều hướng đến cái vấn đề là phi tập trung, và cái việc mà quản trị hệ sinh thái nó cũng sẽ hướng đến cái vấn đề là quản trị phi tập trung. Thì Aurora DAO vừa mới ra mắt thì sẽ cũng như những những cái DAO của những cái hệ sinh thái khác thì đều hỗ trợ về cái vấn đề là phát triển, đưa ra những cái vấn đề, những cái update, những cái treatment, những cái quản lý, những cái quản trị ở trong toàn bộ hệ sinh thái. Thì các bạn thấy ở đây đối với khi việc DAO thành lập hiện tại thì đã có
12 đối tác committee tham dự vào trong cái hệ sinh thái, trong cái governance của DAO. Về các bạn có thể thấy là với chúng ta ở đây có hai cái quỹ khá là lớn, đó là Dragonfly Capital và Pantera là một trong những thành viên trong cái hội đồng của Aurora. Và về đại diện cho sàn giao dịch thì chúng ta có OKEX, và đại diện cho bên những cái sàn giao dịch phi tập trung là một phần cực kỳ quan trọng, khá là lớn trong toàn bộ hệ sinh thái, đó chính của blockchain hiện tại, đó chính là OneIn và Dodo thì làm bên sàn giao dịch phi tập trung. Và bên ví thì chúng ta có IAM token. Về bên infrastructure thì chúng ta có Covalent, và chúng ta cũng có Etherscan là một cái explorer hiện tại cũng đã cho vào trong cái governance quản trị của DAO. Các bạn thấy là với nhiều những cái thành viên trong hội đồng quản trị khác nhau, với những cái lĩnh vực khác nhau, thì sẽ đưa ra những cái cơ chế voting cũng như là nó sẽ minh bạch hơn trong cái quá trình hoạt động của hệ sinh thái của Aurora. Còn về Aurora token thì các bạn sẽ thấy là Aurora sẽ là một cái governance token, và ở đây thì Aurora sẽ dành ra 20% để mà sẽ dùng để tài trợ cho những cái dự án mà có thể có nghĩa là build trên Aurora, và hoàn toàn tất cả những cái quá trình, có nghĩa là dự án nào sẽ được tài trợ thì sẽ đều được thông qua cái cơ chế voting trả thưởng thông qua cơ chế voting ở trong hệ sinh thái. Và trong tương lai về dài hạn thì bắt buộc tất cả mọi thứ nó đều sẽ là phi tập trung, cho nên là trong tương lai cái việc mà phát triển của dự án như thế nào, việc phát triển hệ sinh thái ra sao, cũng như là phát triển theo những mảng nào, thì tất cả những cái đó nó đều sẽ được thực hiện thông qua cơ chế voting ở trong hệ sinh thái, cũng như là nếu như những cái thành viên nào trong hệ sinh thái, cũng như là những cái token holder nào họ có những cái idea, những cái đề xuất mới trong cái việc phát triển, thì đều sẽ được thông qua cái cơ chế voting này hết. Thì như hồi nãy thì hiện tại thì Alex cũng giới thiệu với các bạn luôn, Alex cũng đang giới thiệu với các bạn luôn là hiện tại IDO của Aurora đang diễn ra, và hai cái vòng trước IDO diễn ra trên Smart Bot và ở đâu nó hình như là không nhớ rõ nữa, thì đã kết thúc rồi. Và hiện tại IDO lần vòng cuối cùng của Aurora đang diễn ra là ở trên Skyward. Thì các bạn lưu ý một điểm là để mà tham gia vào IDO của Skyward thì các bạn cần phải có KYC, và với tất cả những cái ví mà đã có KYC thì các bạn sẽ được tham gia vào cơ chế đấu giá và mua token Aurora ở trên nền tảng của Skyward. Thì Alex cũng chia sẻ luôn, đây không phải là một lời khuyên đầu tư, và các bạn nên do your own research, nghĩa là tự nghiên cứu trước khi quá trình mà quyết định đưa ra cái quyết định là có đầu tư vào trong Aurora trong thời điểm hiện tại hay không. Tuy nhiên ngày hôm nay là cái cơ hội cuối cùng để các bạn có thể mua được những cái token Aurora để mà trở thành một trong những cái token holder và tham gia vào trong cái hội đồng quản trị của Aurora. Ok, có một bạn nhắc Riley nè, đó chính là cái nền tảng Boca Chica, đọc méo cả miệng. Thì ok ha, thì và như hồi nãy đầu chương trình thì ra cũng có nói là cái cơ chế đấu giá của trên Skyward nó là cơ chế đấu giá tăng, cho nên nó cũng sẽ là khá rủi ro dành cho các bạn nếu như nhu cầu và quá nhiều người muốn tham gia vào đấu giá thì sẽ dẫn đến việc là giá token tăng. Thì sau khi đấu giá xong thì các bạn có nghĩa là sau khi bán IDO thì token cũng sẽ được list lên các sàn giao dịch, các bạn cũng có thể mua những cái token ở trên những cái sàn giao dịch, và cũng sẽ tùy thuộc vào giá thị trường lúc đó mà giá cả của Aurora như thế nào, nên là các bạn sẽ tự đưa ra những cái định giá cũng như là những cái nghiên cứu đầu tư của mình để mà đưa ra cái quyết định là nên đầu tư vào Aurora trong thời điểm nào. Còn về cái tầm nhìn và cái sự phát triển của Aurora thì cũng đã được Chief S khẳng định Aurora là một trong những dự án hidden gem, và là một trong những cái thành phần cực kỳ quan trọng để giúp hút đẩy được cái sự mở rộng của hệ sinh thái của NIM. Và không phải chỉ riêng hệ sinh thái NIM mà Aurora còn là một trong những cái giải pháp cực kỳ quan trọng cho nền tảng của Ethereum, giúp cho việc mở rộng của Ethereum và được một cách dễ dàng hơn, tạo nên được cái tính mass adoption của blockchain nó được mở rộng hơn. Okay, so move to the next slide. Okay, let's move to the next slide. Yeah, and I just wanted to share some insights about the ecosystem and the developments that are happening in Aurora. So there are at the moment around 10 different applications that already launched on Aurora. I know because I'm acquainted with the people from these companies. There is 3 Solaris, a Uniswap style AMM,
available on Aurora. They actually launched. They are already working. There are some millions of liquidity already there, and they actually launched their own token Tree. So in case you're seeking for providing the liquidity, Tree Solaris might be the place that you would like to examine for providing the liquidity. There was a smart pad. This is a launchpad solution. They launched on Aurora too, and Aurora was doing IDO on the smart pad. There are many other solutions. 1 mil NFT. This is the project where you are able to buy some piece of the field where you are able to set some specific picture. Today, the project Rose was launched just minutes before this stream, and Rose is the curve style swap, so the swap for the stable coins. And there are many others which I even do not know, right? So Aurora ecosystem is growing with every day. New applications are launched just because it is so simple. Developers do not need to change anything. They're just deploying it and it just works. We also have Block Scout as an explorer for Aurora, but the Etherscan integration is in progress, and hopefully, if everything is going smooth, this year you will be able to see the Etherscan for Aurora available. Both indexing solutions, the most important indexing solutions, the Graph and Covalent, are now in the development of the integration with Aurora, so they are going to be available very soon. We have also the thing that is not mentioned here, but we announced it. We have an integration happening with the Chainlink, the top Oracle provider. So they are also coming to Aurora. And just to add up here, and just for you to understand, again, the scale at which we're working, Curve, Sushi, Dodo, 1inch, Aave, all of these great Ethereum projects already committed to deploy on Aurora. They are coming. They are receiving grants from the proximity labs to boost the liquidity, and all of these very strong players are going to have their branded applications available on Aurora with lots of incentives for the users to bring their liquidity and in general participate in the life on Aurora. So I believe this is one of the strongest starts of any ecosystem, and all of this thankfully to the very big support of the Near ecosystem, and I'm super grateful to Near ecosystem for this support. And as you know, pretty recently, Near was announcing an 800 million grant program for the whole Near ecosystem, and a large chunk of this program is going to go into grants for Aurora ecosystem. Exciting times. Stay tuned. Every week there will be lots of news about new projects that are launching on Aurora. Ok. Và phần này thì chúng ta sẽ cùng nhau đi qua hệ sinh thái của Aurora. Thì các bạn thấy là hệ sinh thái của Aurora vừa mới ra mắt với mọi người, thì hiện tại tất cả những cái mảnh ghép trên hệ sinh thái bắt đầu đang được fill up dần. Thì chúng ta có Tree Solaris là một cái nền tảng về cái sàn giao dịch DEX, và họ cũng đã release token là token Tree. Đây còn là một sàn giao dịch phi tập trung theo cái cơ chế AMM, giống như cái cơ chế của Uniswap. Và tuần sau thì ở Chief S chúng ta sẽ có một event để giúp các bạn hiểu rõ hơn về cái cơ chế AMM, BMM và DMM. Thì lúc đó thì Riley cũng sẽ mời đại diện của Tree Solaris, đại diện của Carbon Network và đại diện của Dudu, là ba cái sàn giao dịch phi tập trung với 3 cơ chế khác nhau. Tại event đó thì sẽ giúp cho các bạn hiểu rõ hơn về những cái cơ chế vận hành của các sàn giao dịch DEX là như thế nào. Và cũng như là một cái sản phẩm, một cái dự án khác trên hệ sinh thái của Aurora, đó là Smart Bet, một cái giải pháp về cái Launchpad Solution gọi vốn phi tập trung trên nền tảng của Aurora, và Scott Block. Cũng như là các bạn thấy là hiện tại Etherscan đang trong quá trình tương thích vào trong trong cái nền tảng của Aurora, và hy vọng là sẽ sớm, có nghĩa là cái việc integrate này sẽ
sẽ bắt đầu có nghĩa là sớm kết thúc, để mà sau này cỡ chắc khoảng cuối năm hoặc đầu năm sau chúng ta sẽ thấy được những cái sản phẩm là Etherscan trên nền tảng của Aurora. Và bên cạnh đó thì những cái integrate về những cái giải pháp Oracle thì hiện tại Aurora cũng đang làm việc với lại Chainlink để mà Chainlink có thể cung cấp những cái dữ liệu off-chain vào trong cái hệ sinh thái vào chuỗi của Aurora. Và bên cạnh đó thì các bạn cũng thấy là với những cái dự án như là DApp, Covalent thì cũng bắt đầu đang làm việc và để mà tích hợp vào trong hệ sinh thái của Aurora. Và bên cạnh đó thì với những cái vấn đề về những cái sàn giao dịch và những cái dự án về DeFi là đã bắt đầu di chuyển qua hệ sinh thái của Aurora rất là nhiều. Các bạn thấy là những cái tay lớn, những cái anh cả trong cái lĩnh vực DeFi như là Curve, Sushi, Juju, One In, AVV, AAV thì cũng đã bắt đầu trôi vào trong hệ sinh thái của Aurora. Trong đó có cả Kyber Network là một trong dự án, một cái sàn giao dịch của khá là một trong những cái niềm tự hào dân tộc của chúng ta. Thì Kyber Network cũng đã trôi vào trong hệ sinh thái của NIA thông qua Aurora. Thì bên cạnh đó các bạn thấy là gần đây thì NIA khá là nổi lên với một cái thông báo là 800 triệu grant dành cho những cái để xây dựng hệ sinh thái. Thì với với các bạn thấy là với cái nền tảng của Aurora và với những cái khuyến khích như vậy thì cái khả năng mở rộng sắp tới của hệ sinh thái NIA là rất khả thi và rất là đáng được mong chờ. Trong khi các bạn thấy là Aurora tạo nên một cái môi trường cực kỳ thân thiện dành cho những cái developer. Khi mà họ đã xây dựng những cái DApp họ muốn chuyển vào NIA và Aurora thì sẽ không cần phải xây, có nghĩa là không cần phải chỉnh sửa code hay không cần phải làm một cái động tác gì hết, mà họ chỉ deploy nó lên thôi thông qua cái cơ chế là 100% tương thích với lại Ethereum thông qua cái EVM của Aurora sẽ cực kỳ dễ dàng. Đó chính là một trong lý do mà cái đầu chương trình này thì Riley cũng có nói với mọi người là NIA Aurora họ dành rất là nhiều thời gian để mà xây cái nền tảng, đặc biệt là cái Rainbow Bridge đã phải xây dựng hơn 2 năm mới hoàn thành được cái Rainbow Bridge. Thì cái quá trình xây dựng cái nền móng nó rất là lâu, và sau khi đã nền móng và cũng như tất cả các cơ sở hạ tầng ở trên NIA và Aurora hoàn thiện thì đây chính là cái thời gian mà hệ sinh thái bùng nổ một cách rất là mãnh liệt, và cũng thông qua những cái cơ chế, những cái incentive để mà thu hút được những developer và thu hút những cái DApp có thể chuyển qua và xây dựng trên NIA và Aurora. Các bạn thấy là như là Sushi, Curve, Dodo, One In, AAV, họ tất cả những cái dự án này đều nhận được những cái grant từ phía bên Aurora và NIA để mà hỗ trợ trong quá trình là cung cấp thanh khoản để mà thu hút được người dùng, thu hút dòng tiền vào trong nền tảng của NIA. Và Alex cũng có chia sẻ là các bạn hãy tiếp tục theo dõi Aurora trên những cái kênh channel, và đặc biệt là Chief S của tụi mình sẽ luôn luôn cung cấp những cái thông tin của Aurora đến với cộng đồng, và mỗi hàng tuần, hàng giờ thì Aurora họ sẽ đưa ra những cái thông báo mới và cũng như là những cái tin tức mới về những cái dự án mới mà integrate trên nền tảng của Aurora, hay là những cái update mới và những cái partnership sắp tới. Thì mọi người hãy stay tuned và theo dõi những cái update cũng như là follow những cái kênh channel của Chief S và kênh channel của Aurora để được cập nhật những thông tin sớm nhất về Aurora. Okay, so thank you very much for your presentation. I also see that you answer a lot of questions of the community on the comment side as well. So if you see any interesting question, you can pick it up and answer it to the community. Yeah. So let me comment on the RPC issues, the most recent ones. I believe I see that there are lots of questions about this. So there is a very, very high demand for Aurora and NIA the last weeks, and because of this, our RPC servers, unfortunately, they are not able to hold this load. So NIA team, the team who is behind the NIA RPC, is now scaling it up. Aurora team is scaling Aurora RPC also up. In comparison to the previous week, we are able to hold more than 30 times more requests at the moment. So everything is going good. I can happily say that maybe some of you knows that we were under a DDoS attack by some bad actor. So it seems like this person or this organization is finally given up, and that they are not able to break us. So we implemented new measures how to defend, and now they stopped doing this, which is good. And
I want to thank to this organization or this individual who was doing the attack. Thank you very much. It was a very interesting competition in between you and us, and we were trying to install additional defenses. And I can say to this organization or an individual that we would like to cooperate with you in case you can connect with us. We would like to cooperate. Obviously, you are showing very high level of knowledge on how the network and RPCs are working and all of this stuff. So RPC issues is just an interim thing. This is not something major. The most important thing for the users is obviously the blockchain, and near blockchain is not having any problems within any of these high load periods. All of the transactions were either executed and were given either correct results, or they were failing because they were too late or something like that, right? So the near blockchain is working 100% with a 100% uptime during the previous weeks, no downtime, all is good. The execution of the transaction is absolutely as expected. So all of the glitches that you're currently see in the near wallet or different near applications or in Aurora, in MetaMask, these glitches, unfortunately, they are there, and these glitches are because of the RPC. Your tokens, your different NFTs, they are all secured by the near blockchain, and all of these are in a good shape. So please do not be afraid of this. In case you do not see some kind of balances or something like that, it is only because of the lags in the RPC responses. It's not because that you have lost your tokens. Wait a little bit, try it once again, and again, my team and Near team is working hard right now to remove all of the glitches. Ok. Nãy giờ thì Alex có chia sẻ về cái vấn đề mà RPC bị lỗi mấy hôm nay khi mà các bạn login vào ví Near, thì cái này chắc Cường chia sẻ lại giúp chị cho cộng đồng nha. Có gì chị sẽ add in thêm một số thông tin mà em bị miss. Dạ, thì cái RPC thì nó là cái đứng ở giữa người dùng ấy với cả cái mạng lưới blockchain ấy. Thì hiện tại thì nó đang bị có vấn đề ấy. Nên cái kết nối giữa người dùng với cả blockchain thì là đang rất là kiểu lag và đơ ấy. Thì mọi người chịu khó thử lại vài lần vậy. Cũng là chịu khó thôi. Okay, Alex mới là meeting đang nâng cấp rồi ấy. Thì đợi thôi. Ok. Alex có nói lý do là tại sao nó bị lag không em? Em nhớ là thấy bảo là hình như đang nâng cấp gì ấy. Ok, thì ở đây thì các bạn thấy ha, từ trước đến giờ thì chúng ta chưa có test một cái có nghĩa là chưa test một cái lượng lớn những cái request vào trong cái nền tảng của một cái lượng lớn request vào RPC. Thì ở đây hồi nãy Cường có giải thích ha, RPC kiểu như là một cái trung gian để mà giúp người dùng có thể giao tiếp với blockchain. Thì hiện tại cái RPC nó đang bị quá tải. Vì quá tải là vì hiện tại cái nhu cầu cũng như là mọi người đang rất là yêu thích dự án Aurora, cho nên là cái nhu cầu của những cái người dùng họ login vào ví Near để mà cho vào trong IDO của Aurora khá là nhiều, cho nên dẫn đến cái tình trạng là cái RPC nó bị quá tải và bị lag. Cho nên là đây cũng là một cái trong những cái mà giúp cái đội ngũ Near và Aurora có thể test được có nghĩa là cái nhu cầu cũng như là cái băng thông hiện tại của Aurora như thế nào. Và team đội ngũ cũng đang upgrade lên upgrade cái RPC này lên nhanh hơn 30 lần request để mà có thể hỗ trợ cho các bạn. Và tất cả những cái issue hiện tại nó không phải là một cái vấn đề lớn, tại vì trên khi mà các bạn vào được cái RPC rồi thì vào trong cái ví Near được rồi, thì tất cả những cái gì hoạt động trên nền tảng của blockchain của Near thì nó hay Alex chia sẻ thì là 1.000 lần uptime và sẽ không có downtime, cho nên là cái quá trình hoạt động ở trên Near nó khá là trơn tru và tốc độ rất là nhanh. Còn cái việc RPC thì hiện tại Near, cả đội ngũ của Near và Aurora họ đang làm việc rất là cực lực để mà update lên, cho nên là các bạn hãy kiên nhẫn và chờ cái vấn đề này. Và sau khi mà cái
cái sharding mainnet nó được hoàn thiện 100% á. Tại vì các bạn thấy là sau cái thời gian mà mainnet của sharding á, thì nó bắt buộc là cần phải hoàn toàn bộ tất cả các validator nó đều phải update cái upgrade sharding này lên hết, thì cái nền tảng nó mới ổn định được. Và trong cái thời gian hiện tại là cũng đang có nghĩa là đang trong quá trình upgrade lên, cho nên là toàn bộ hệ thống hiện tại của NIA nó sẽ kiểu như là nó sẽ không có được mượt mà lắm trong thời điểm hiện tại. Thì các bạn hãy thông cảm và chờ sau khi mà toàn bộ những cái mainnet nó được những cái validator upgrade lên xong, thì cũng như là cái RPC được đội ngũ NIA và Aurora họ update, họ upgrade nâng cấp lên xong, thì cái nền tảng và cái cơ sở hạ tầng nó sẽ ổn định lại. Okay, so do you see any other question? I do not see. So there were questions about the price of, like, I can comment on a couple of them because they were frequently asked. So one question is that at the moment Aurora Labs is subsidizing the fees, and that it means that at some point in time the fees are going to be turned back on, so people are going to pay. What is going to be the fee, and how is going to be dependent on the Aurora token price? The answer here is that the fees on Aurora are going to be of the same order of magnitude as on Near blockchain. So on Near blockchain, one transaction costs around maybe 1 cent or even less than this. So on Aurora on Aurora you can expect absolutely the same cost, right? So something around 1 cent. This is the most expensive transaction. And the price of Aurora token is not going to influence the cost of the transaction just because the transaction fees are not denominated in Aurora tokens, right? So these two things are completely decoupled, and that's why it is so easy. So the cost of the transactions on Aurora is going to be dependent only on the cost of the transactions on the Near blockchain, and we will be able to. And since Near is scalable through sharding, the cost of the transactions on Near is not going to increase. So this is the most sustainable and the best solution here. Yes, and additional question that was multiple times asked is about the transfers of the tokens, that they are slow. So let me reiterate on this once again. The transfers from Ethereum to Near and to Aurora, they are usually taken around 5 minutes on the bridge, because the synchronization in between networks in this direction is happening super fast. The transfers from Near and Aurora to Ethereum, so the transfers back to Ethereum, they're taken from 4 to 8 hours because of the slow synchronization in between the networks. And in this direction, in this particular direction, there is a way how to keep the transfers still trustless but much faster, and we are working on this solution. And in case once this solution is going to be implemented, these transfers can be done really, really fast, in a matter of seconds, actually. So this is going to be an option for the people, either to do a slow transfer from Near to Ethereum, that is going to take up to 8 hours, or to do the fast transfer. But with the high probability, these transfers will contain a little bit of fee. So users would need to pay fee for the fast transfers. However, there will always be an opportunity to make a completely free, but unfortunately slow transfer. So yes, we are working on this solution. It is going to be implemented within a couple of months. Okay. Nãy giờ có một bạn có một câu hỏi về transaction fee, là khi mà giá của Aurora tăng thì cái phí giao dịch nó có tăng lên hay không? Thì ở đây các bạn hãy hình dung là tất cả những cái transaction fee nó sẽ không phải trả bằng Aurora, mà được tính bằng cái, có nghĩa là Aurora nó chỉ là một cái smart contract cho NIA. Cho nên là phí transaction nó sẽ được tính bằng cái base, bằng cái native token là bằng NIA. Cho nên là dù cái giá Aurora có tăng thì nó cũng sẽ không ảnh hưởng đến cái phí transaction. Và vậy thì bây giờ NIA, nếu mà giá NIA nó tăng thì sẽ như thế nào? Các bạn hình dung là NIA hiện tại cái phí giao dịch của NIA nó cũng cực kỳ rẻ,
và khi mà near họ manage starting xong thì cái việc mà phí giao dịch nó sẽ còn rẻ hơn, và cũng như là tốc độ transaction giao dịch nó cũng sẽ rất là nhanh hơn rất là nhiều. Cho nên cái phí giao dịch cho nên cái giải pháp hiện tại mà Aurora đang sử dụng thì cái phí giao dịch nó sẽ khá là rẻ, và cái phí giao dịch nó khá là stable cho người dùng. Chúng ta sẽ không phải lo lắng về cái vấn đề làm vào một ngày nếu như NIA tăng giá quá nhiều, phí giao dịch nó sẽ có thể trở nên đắt đỏ như Ethereum hay không. Về cái cơ chế hoạt động của Ethereum và NIA các bạn thấy hoàn toàn khác nhau, đúng không? Và cái thứ hai, một cái câu hỏi thứ hai là các bạn hỏi là giống như hồi nãy Riley nói là khi các bạn chuyển tài sản từ Ethereum qua NIA thì rất là nhanh, chỉ mất đâu đó 5 phút và phí cũng cực kỳ rẻ. Và khi mà chúng ta chuyển ngược lại thì mất đâu đó tới từ 8 đến 16 tiếng. Thì vì cái Rainbow Grid hiện tại nó đang là cái cầu nối phi tập trung, cho nên là đội ngũ làm sao phải giữ được cho nó phi tập trung thì chúng ta cần phải phụ thuộc vào cái cơ chế đồng thuận của Ethereum, và đó chính là lý do tại sao mà khi mà chuyển ngược lại thì tài sản thì khá là lâu là nằm ở chỗ đó, là khi mà chúng ta cần phải đợi hết tất cả những cái confirmation của Ethereum xong, và cũng như là cần đợi cái sự đồng thuận của tất cả của Ethereum xong thì bắt đầu mới có thể chuyển được cái tài sản từ bên NIA qua bên Ethereum lại. Và hiện tại đội ngũ cả NIA và cả bên Aurora họ nhận thấy được cái tính bất cập khi mà chuyển đổi tài khoản chậm như vậy, thì họ cũng đang phát triển nên một cái option mới dành cho người dùng. Có nghĩa là ok, nếu như bây giờ hiện tại khi các bạn sử dụng bằng khi các bạn sử dụng bằng Rainbow Grid với cái option mà không có cái phí giao dịch trên Rainbow thì các bạn phải chịu cái việc là tốc độ nó chậm, vì cái nền tảng, vì cái consensus ở bên Ethereum nó chậm. Và chúng ta sẽ có một cái option thứ hai, đó là option trả phí. Thì khi mà trả phí thì bên NIA và Aurora sẽ có một cái chức năng implementation vào trong cái cầu nối để mà tăng được cái tốc độ giao dịch chuyển khi mà các bạn transfer từ NIA qua Ethereum lại. Và lúc đó thì chúng ta sẽ có hai option là option nhanh và option chậm. Thì nếu các bạn mà muốn chọn option nhanh thì bạn sẽ phải trả thêm một cái khoản phí nữa. Okay, so I feel that you also answer a lot of questions during the live to the community on the comment, and it's also kind of late now here. So I think we can finish the event today here. And once again, thank you very much for you to joining the event to provide us a lot of valuable information about Aurora to let us know more about like the solution of the scaling Ethereum and also scaling the blockchain as well. Thanks, really. And I want to thank everybody who was watching this. Thank you very much. We in Aurora feel that Vietnam community is you are guys are the biggest supporters of the NIA and Aurora especially. I'm very grateful to you for this. Thank you very much for all of your positive comments, for all of your negative but constructive comments. Yes, there are some issues. Yes, together we will be able to solve this. Thank you for keeping the faith in the project. And hopefully at some point in time I will be able to go to Vietnam and see you all live, actually off like not in the internet, and we will be able to speak with you. Thank you very much. Yes, like Chief has already discussed with NIA, like after the TED holiday, maybe if the COVID is more stable, we will set up like the NIA con, same as the one you guys have in the Lipson in NIA. Like you said, that like Vietnam community have a strong support for NIA ecosystem and also for Aurora. So it's also really good if we can have a NIA con in Vietnam, and we can invite all of the core team from NIA and Aurora come to Vietnam, and so absolutely we can discuss and meet each other outside. It's more interesting than just meet via the screen like this. Yeah, absolutely. I would be super happy to join. Okay, cảm ơn các bạn rất là nhiều đã cho vào trong event cùng với Riley và Alex và Cường cho đến thời điểm cho đến giờ này thì cũng đã là 11 giờ, khá là trễ rồi, cho nên là Riley xin phép được kết thúc chương trình ở đây. Và nếu như các bạn nào có bất kỳ câu hỏi nào mà chưa được giải đáp thì các bạn có thể hỏi lại ở trong những cái group cộng đồng của Aurora, thì Alex sẽ trả lời hết các bạn. Thì Alex cũng cảm ơn rất là nhiều. Anh trân trọng hết tất cả những cái comment cả về mặt tích cực lẫn về mặt
không tích cực dành cho Aurora thì Alex cùng với đội ngũ sẽ luôn luôn cải tiến và phát triển dự án Aurora hơn nữa để hoàn thiện hơn nữa, vậy đưa ra những cái giải pháp cũng như là những cái sản phẩm phục vụ cho cái sự phát triển mass adoption của blockchain. Và anh cũng rất là hy vọng là trong tương lai thì có thể đến Việt Nam và chúng ta sẽ cùng nhau tổ chức một cái buổi event offline để chúng ta có thể gặp mặt nhau, trao đổi một cách thân thiện hơn, chứ không phải là ngồi qua những cái màn hình máy tính như thế này. Thì Riley cũng có chia sẻ với Alex là GFS cũng đã có thảo luận với Nia về cái vấn đề là sau Tết á, sẽ tổ chức một cái NearCon giống như giống như cái event NearCon ở Lipson vừa rồi, để dành cho tất cả những cái cộng đồng ở Việt Nam, vì thật sự Việt Nam là một trong những cộng đồng support Near và cộng support Aurora nhiều nhất cho đến thời điểm hiện tại, cho nên là chúng ta sẽ có một cái buổi NearCon để mà mọi người có thể cùng nhau gặp mặt và cùng nhau discuss và hiểu rõ hơn về hệ sinh thái của Near cũng như là những cái tầm nhìn và sự phát triển sắp tới của Near và Aurora. Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hello, okay, bye bye, see you, and once again thank you very much for you to join the event. Okay, bye bye. Okay, cảm ơn cả nhà, chúc các bạn ngủ ngon. Thanks everybody. Yeah, bye bye. Bye bye.